tí nè. Không có được. Quá rồi. 20 phút mấy. Anh muốn để hết chơi trò của cháu à? Em lấy thì phải buộc đàng hoàng này này. Không cần buộc đâu. Không cần buộc à? Bao tiền một đấy này? 3 đoạn 10.000, 3 đoạn 10.000. Còn đâu đó mà, còn nhiều mà. Không nhiều đâu. Còn nhiều mà, không phải lo đâu. Đây chị Mai này. Ôi sao để tận không phải xin. Mình tính đâu hết rồi. Hết rồi. Mình tính đi. Ôi hết rồi. Mình tính đi, mình thế lên. Tại chúng nó nhanh, nó càng nhanh đấy. Nó toàn ngọn thôi. Lấy buộc đàng hoàng này này. Ngọt mà, cái này ngọt hết mà. Cái này sâu sao? Đếm đi này. Này. Cái này thì họ không mua nha. Không phải ship đâu. Đếm đi này. 2.000 cây đấy. Nói trêu thôi. Mấy nghìn nữa không ai mua ai. 10.000 bạc. 10.000. Thế để đấy, bó để đây. Bó nốt bó này. Hả? Này mua cho cái này á. Vâng. Cái này là còn toàn ngọn không nhỉ? Ngọt hết cỡ. Những gốc cái này cứng thế. Đây cái ngọn này nó cứng. Cho về cho quế mà. Lên thêm cái nữa. Không, này không phải gốc đâu. Gốc mình lấy mấy phát này cũng ngọt rồi nha. Bao nhiêu cả? Cho một cái ngọn đi. Có, đây chưa? Đưa lại cho em 30.000 của em 20.000, đưa lại cho em 2 bó. Anh đưa cho em 20.000. Còn cái này là bao nhiêu? Anh đưa cho em 30.000, cái ngọn này bao nhiêu? 6.000 nó là 6.000 thôi. Không bán được, không bán được thì mang đi. Đây. Thế thôi. Có 1.000 có ai tiêu 1.000 nữa hả? Hả? 10.000 tiền là cuối cùng tặng ngọn thôi. Cái đấy phải 12.000. Đâu tặng ngọn mình bây giờ mới ra. 5.000 không bán được đâu, 5.000 để cho 2.000 nữa. Có mấy kỳ kẹo tặng ngọn kỳ kẹo. Nguyên theo đau răng không ăn thịt quá. Đặt cho anh 2.000. Có tiền đó. Bán không? Bán cho bán cái nước cái này. Ba cái này bao tiền? 10.000. Vâng. Đắt quá, 10.000 đấy. Cái kia cả 4 cái với 12. Có đắt đâu. Không thực sự là nó cho em một tấm nước cho cọc của ai chứ. Đấy, đang bảo tưởng luộc sẵn mình lấy, giờ về luộc bao giờ mới được ăn.
Rồi nhận đó.
Thế xé.